The International is brought to you by AccuStats, and it's proudly sponsored by Aramis, Simonis, and Diamond, the three best companies in the business, and we thank them for all they've done for us. Continuing on in the 9-ball division, winner's side action right now for you, a great international matchup. Introducing first from Singapore, this gentleman is a runner-up in the U.S. Open 9-ball championship. He also is the two-time reigning and defending Michigan Open champion, sponsored by Mez, Q's, and CPBA Cloth. Let's welcome Aloysius Yap. His opponents from Scotland, 8-time Turning Stone champion. He's also a U.S. Open 9-ball champion among a long list of accomplishments. Sponsored by Perry Hughes and Rasson, it's Eagle Eye, Jason Shaw. Good luck, gentlemen. Official timekeepers John Baker. Send it up to the comm box now to Mark Wilson and John Schmidt. It's 9-ball time, and all of our players have been getting dialed in for a week. We anticipate more killer pool from Eagle Eye and the Singapore sensation. We have John Schmidt here to provide expert insights. Welcome, John, and let's hear your opening thoughts. Well, I expect a great match here. Two fantastic players. Buổi sáng quý vị và các bạn. Would not surprise me if they won the whole lot. And they both know. Mic này hơi bé thì phải nhỉ? Ở đây rồi. To hơn rồi, ok rồi đấy. Rồi, chúng ta sẽ đến với những lượt trận thi đấu ở nhánh thắng trong sáng ngày hôm nay nhé. Mở đầu sẽ là trận thi đấu giữa Aloysius Yap và Jason Shaw. Đây rồi. Thấy idol là phải lên sóng thôi. Sau màn đề ba đầu trận đấu thì Aloysius Yap sẽ là cơ thủ có cú phá ở ván thi đấu đầu tiên. Vẫn là một trận thi đấu chạm 10, phá luân phiên để quyết định ai là người giành tấm vé vào vòng loại trực tiếp từ nhánh thắng. Rơi. Ở những giây cuối cùng thì con bi số 3 đã rơi xuống lô. Một cú phá hợp lệ của Aloysius. Ông em mới cắt tóc trông đẹp trai quá nhỉ? Some kind of a stun type of a hit, but it's such a narrow window to get into if you play it that way. Well, I guess you can stay out the center of the table and just take the. Nên so có một khởi đầu giải đấu phải nói là rất dễ dàng. Anh ấy chiến thắng các đối thủ với tỷ số rất cách biệt. Phải nói nếu như Lương Đức Hiện của chúng ta vượt được qua Roland Garcia trong trận đấu đêm ngày hôm kia thì đối thủ của anh ấy sẽ là Jason Shaw, nhưng không. Aloysius Yap thì anh ấy có một chặng đường cũng gần như vậy. Anh toàn chiến thắng đối thủ khi mà đối thủ chưa đi được qua điểm số 5. Rồi, cú bắn bi số 1 lòn khe bi số 6 tốt. Năm nay cũng có thể nói là một năm thi đấu thành công của Aloysius Yap. Anh ấy có hai chiếc huy chương đồng ở SEA Games. Anh ấy có chiếc huy chương bạc của giải World Cup ở Pool. Và anh ấy bảo vệ thành công chức vô địch CSI Michigan Open 2 năm liên tiếp. Aloysius là nhà vô địch của giải Michigan Open thuộc hệ thống US Pro Billiards Series. Đúng rồi, đây là nhánh thắng nhé. Nhánh thua bây giờ còn đang giết nhau chưa xong. Đây rồi. Lần này thì Aloysius đã không sử dụng chiếc chuôi Mez Avan nữa rồi. Mới đây thì Mez mới có một chiếc chuôi có thể thay đổi trọng lượng rất nhanh bằng cách tháo lắp ốc.
ở giữa chuôi có tên là Avant. Thì có rất nhiều cơ thủ chơi match trên thế giới đã chơi chiếc gậy này trong các giải đấu lớn. Nhưng phải nói là fail. Đánh khó dã man. Jeff has won the Michigan Predator Open a couple times now, last 2 times consecutive. Nhờ đến thời buổi giải đấu mà kiểu cơm áo gạo tiền phát là phải đánh chuôi ngon ngay. That's incredible. These are the toughest events on earth. Those are the Predator events, huge money, tough fields. Mới ngủ dậy, tranh thủ ngủ được tí còn ăn sáng làm sao được. And it's really did wonders Tí nữa 9:30 10 giờ hết ca, hết 12 tiếng thì mới for this table. chạy ra đường ăn tối, sau đó về nhà đi ngủ. Yeah, it seems like he's ramping Giải này thì at that elite level. sẽ có 3 nội dung nhé. Events. Có cả nội dung One Pocket nữa. You look to Nhưng tuy nhiên thì One Pocket nó không phổ biến cho lắm ở Việt Nam cho nên là tôi không phát. Nội dung 10 bi đã diễn ra rồi, ngày hôm qua đã kết thúc với chức vô địch thuộc về Federgos. Yeah, very still with his head through the delivery, very smooth. Opens the match with a Rồi, 1-0. kind of break and run. Một pha break and run với một cái hình không dễ một chút nào. you would never know he's won a match. He's just Nhưng Alexia Giáp không mắc một lỗi. respectful. Nice Cheerful. young man, cheerful. Yeah, I'm Yeah, I always enjoy big talking fan. to him. Yeah, big fan of his. And his girlfriend Silviana is so cute and plays great. Anh vẫn đi được hết cái hình. Balls in from all over Chốt the ngay tỷ số Not like she's a 1-0. killer in her own right. She could beat somebody. Idol còn chưa được xuất hiện ở trên bàn. Ngoài pha sổ băng đề pa. A lot of activity on the outer tables as well. See Kopin Chung still operating. Ngày hôm qua thì sau khi lượt trận 1 giờ diễn ra, cả Lương Đức Thiện và Nguyễn Phúc Long đều đã dừng bước ở top 64 của giải đấu rồi nhá. First view here, the Eagle Eye. Biado. Hình như Biado đi rồi. The concession stand, what the rules are in the break, and I said, well, I think you have to make. Hôm nay search Biado thì có 4 cái tên thì chắc là đi rồi. Lại đi luôn rồi. Might come up with a shot on the. Biado đã thua Janiowski. Yeah. Now, in the past, when the two's racked in the back, we will see players play position for the two because they get adept at making the one on the side. I didn't look to see where the two was racked, but I suspect. Thế là it's somewhere Philippines còn down ai nhỉ? the ball's right behind the 9 ball. Right. Và còn Jeffrey de Luna. Now, this is kind of a weird. If you see the 6 is laying up a little bit high. Còn Roberto Gomez. Put it in. Roland Garcia thì sao? Roland Garcia cũng đi rồi. Vậy còn duy nhất còn lại cặp đôi Roberto Gomez và Jeffrey de Luna thôi. Shema Morning bận đi câu cá rồi nhá. Right on the 3 to get to the 4. Gonna be tricky. Pretty nice. Yeah, he did a good job there. Rồi đây rồi. For Trên so. the combination. He probably plays the easiest position. Lại là một cú phá có hình. Negotiate the Thi nhau đi chấm à hay sao đây? Doan Chua tối qua thua rồi. Xong rồi. Are always troublesome. Đây là nhánh thắng nhá. Ai thắng trận này thì được vào vòng loại trực tiếp luôn. Và các cầu thủ Việt Nam thì đều dừng bước hết rồi nha bạn Bùi Mạnh Vũ. He did not play to get perfectly straight in. Doesn't look like. So now the four Ê, ball không biết là cue ball will top 64 có tiền không nhỉ? travel the Để xem nào nào. no, it was pretty straight in. Good shot there, Jason. Good control too. Yes. It's one thing to make the combination, but you have to pick up position on the secondary object Right. ball, or it doesn't have any value. Yeah, You could that's lose, right. but you can't win. He handled that adeptly. Wow. Đâu ấy nhỉ? Be nice to drag up the side rail, but I don't know if that's available.
He is real slow. Oh, nice touch. Yeah, checked it up with a little bit Yes. inside there. Got the cue ball away from the rail. Both players have started the match with a break and run out. 1-1 is our score. Kind of like the way this is looking right here. This is where we really broadcast smooth when you go. Yeah, and making our job easy. Cái giải đấu này ban tổ chức họ làm thiếu thông tin quá. More fun when you have the on fire up tempo. Here we go, rock and roll. Hình như là 64 hình như có một ít tiền hay sao ấy. Tôi nhớ năm ngoái là có. Năm nay tôi không tìm được thông tin. Khó chịu thật. Yeah. Đấy, một đều. Earl packs him in. Roland Garcia still in operational mode there. He just beat Torsten Homan. It was 9-9. He made a real solid run out at the end after a little back and forth. I enjoyed that while you À đúng rồi, hỏi anh Thiện là dễ nhất nhỉ. Woodward still in. Still operating. He's had a long slog through this. He lost a match, but he's still functioning. Kopin Chung, he also lost a match to Shark. Rồi, ván thi đấu thứ 3, cú phá của Alois Siajab. Ui, Jane Shaw là đại sứ của Perry từ lâu rồi. So ký với Perry từ năm 2017 hay 2018 gì ấy các bạn ạ. Và bản hợp đồng của Jane Shaw cũng là bản hợp đồng dài nhất trong lịch sử của bia thế giới. Các bạn thử đoán xem thời gian mà Jane Shaw ký hợp đồng với Perry là bao nhiêu năm? Nó là bản lịch sử dài nhất trong trong làng bia đấy. Always marvel at the ease that he gets power and precision. Always thinking how much fun would it be to get up there with absolutely no fear of missing and just play. He's gonna fall. Không, 20 năm thì lâu quá. These are always tricky. You don't 20 năm có khi một đời cơ thủ còn chả đến 20 năm. that looks perfect. Touch flatter than he wanted, but he such a great player. He'll make this work. And it's the economy. Bản hợp đồng của Jane Shaw và Perry nó dài 12 năm nhá. It's unbelievable. No, he didn't go for it. Except 12 năm. for us. Jason Shaw chưa vô địch 9B thế giới lần nào nhá. Yes, it was. Anh ấy chỉ vô địch International Open, More of a high ball. vô địch US Open, vô địch WCT Classic. Nó là những cái giải đấu ngang tầm với lại cả vô địch 9B thế giới. Boy, that table is quick, isn't it? Yeah. Simonis plays so nice. You like maybe going to the end rail here and up for the same pocket? Không, tôi nghĩ là đời cơ thủ thì sẽ dài hơn so với các bộ môn thể thao khác. Okay. He wanted to go Nó sẽ là khoảng 20 đến 30 năm tôi nghĩ vậy. Bởi vì đến tầm khoảng độ 50 thì vẫn chơi tốt được mà. Giống như Catboy Ace năm mấy 60 bây giờ mới giải nghệ á. for another run out. Both players playing at 1,000 clip right. So đang It's a great start. So thì nói chung là phong cách của So đánh nó không, đôi khi nó không phù hợp lắm với những cái trận đấu ngắn như thế này. Bởi vì đôi lúc là So đánh không được kỹ, gặp những cơ thủ mà họ công thủ và họ suy tính đến vấn đề lối chơi hợp lý phát là đuối ngay. JL Chang, I think, just finished. Let's see how he came
Ở đây chúng ta nhìn thấy so game dài thì nó vẫn là một cái thế lực The Fire Dragon didn't thắng phá vào khi trục ván được chọc một lần. Mới đây Jaden Shaw mới chiến thắng Trayvon Morning ở một trận thi đấu Big Match kéo dài 3 ngày, chạm 120. Vâng ạ, tỷ số chiến thắng cách biệt rất lớn luôn. you're right. 120, 80. Yeah, talk to my hand. Do you have anybody that field that for you when stars come up? Vâng, năm nay thì vô địch thế giới 9B và vô địch thế giới 10B đều tổ chức rồi nhá. You'll have to talk to my people. Vô địch thế giới 9B là Trayvon Morning, vô địch thế giới 10B là Eagle Eye made the one. What's the Might have 2-9? two. là Uzek Sipzik. Poor Ken's gonna have to sweat this one. Yeah. Vâng. Philippines thì hiện tại bây giờ chỉ còn lại mỗi Roberto Gomez và Jeffrey De Luna thôi nhá. I think he can play the 2-9 and have the cue ball move up behind the 5. Filler có tham gia. Trận đánh của Filler và Mario He sẽ được phát sóng vào trưa chiều ngày hôm nay nhá. Eagle Eye. Sai. Got on that break. Phá ra hình không phải làm gì nhiều. Nhanh gọn rõ ràng. Has to beat him twice in a tournament. A double elimination tournament, you got somebody's got to beat him. 3-1 cho Jaden Shaw. That is quite a feat. Hard to do. 3-1 is our score. Shaw over Yap. Neither player with an air, just a one drive. Đánh kỹ nhất thì nói chung là Biado cũng chưa chắc. Đánh kỹ nhất thì phải mấy anh em Đài Loan, Trang Dung Linh, Cô Biên Nhi. Cái tiền thực ra là cái việc mà kiếm tiền như thế nào ấy thì nó rất là khó nói, bởi vì thường thì các hãng, các nhà tài trợ họ sẽ không công bố là họ bỏ ra bao nhiêu tiền để tài trợ hình ảnh cho các cầu thủ đâu. No, I think Jeremy Thì nó sẽ xảy ra cái việc là có thể là một hãng sẽ tài trợ cho nhiều cầu thủ và các cầu thủ sẽ suy nghĩ về vấn đề là người ít người nhiều. I jinxed him. He just missed the 7 and the Thì cũng có tin đồn là nếu như mà cộng cả down 2-0. những cái tiền được nhận từ quảng cáo thì Trayvon Morning một năm anh ấy kiếm được khoảng độ 1,5 triệu đến 2 triệu. Can you read those names from here, John? Còn nếu mà tính đi kiếm tiền giải thì năm nay là Federgos. Yeah. Go by feel. Federgos sau khi bị cấm thi đấu ở những cái giải thi đấu chính thức thì anh ấy I mean, I could chỉ có đi đánh giải câu lạc bộ thôi. but no, my Và hầu như là giải nào cũng nhất cả, it's good enough to giải nào cũng có tiền cả. when they happen. I know that. Năm nay tính ra kiếm được bao nhiêu ấy nhỉ? Alrighty, yes. 150, 170 đấy, tôi không nhớ kỹ lắm đâu. Avoid the 3 ball. Would he have to draw back here? Tất nhiên là tính đến thời điểm này nhá. Bottom right and come around for the 2? Don't you think? I mean, I don't think he can get through the 3-8. Yeah, this So he wants Ngày hôm nay trong ngày thì dự kiến là phát khoảng 4 đến 5 trận nhá. what we're predicting. just like that. Hit it nicely too. It's not bad. Và We trận can thi đấu improve. giữa Might be able to- Copinhi và Federgos, cá nhân tôi đánh giá sẽ là một trận thi đấu rất đáng xem. Some work to do here. Rất lâu rồi Copinhi mới quay trở lại đường đua. 2 năm, 3 năm rồi. He's got the power to draw around it, but then you got Và anh ấy va phải, nói chung là Short here. hot boy của làng bia bây giờ, Gonna get there. Federgos. Right. Nice shot. now this lays just a hint flat. I think he can pop it up. Tôi chưa bao giờ thấy một cơ thủ nào thi đấu một trận 10B chạm 11 phá luân phiên mà TPA lên tới Confidence. 0,986. Dã man. Không phải 986 tức là bắn 1.000 con bi thì sẽ trượt 14 con, trượt hoặc mắc lỗi 14 con. I'd like to go 2 rails there, but he just felt the 1 rail was fine. Không, đánh như này thì không phải so của tôi. Đánh nó phải điều kiểu chơi lover ra cơ, ở lêu hêu cơ. Đặt gậy nhấp nhấp 3 nhấp là ra ngọn. Đấy mới là so của tôi. I like playing the 9 in the same pocket.
way you don't have to get this stun correctly. Yeah. Just like that. That stunning up off the 8 can get away from you if you hit it bad. You can end up on the freaking end rail if you don't hit it good or, you know, heavy and Yeah. short. And boy, he barely hit Hay that quá nhờ. cushion, that cue ball. 4-1. All the way up far, and he didn't even hit that. So this table is quick. Yes. 4-1 is now our score. Dạ. 1 phút cho quảng cáo. Trên màn ảnh của chúng ta đang là poster của giải đấu Min and Longoni Pool Tournament được tổ chức tại câu lạc bộ Puco Binlat, tọa lạc tại Tham City, Hà Nội, sẽ diễn ra vào ngày 25, 26, 27 tháng 11. Giải đấu sẽ ghi nhận sự góp mặt từ 96 đến 128 cầu thủ. Thi đấu với một cái thể thức mới, đó chính là đồng cơ, 2 hiệp chạm 4. Ai chiến thắng 2 hiệp thì sẽ giành chiến thắng chung cuộc. Nếu không thì sẽ đi vào hòa nhau 1 đều, đi vào loạt shootout luân lưu. Giải thi đấu này thì nhận từ các cơ thủ hạng chuyên nghiệp cho đến hạng D. Hạng D chỉ đóng có 500.000 thôi. Chúng ta sẽ vào đánh nhánh thắng thua. 5 lít thì bằng, có khi bằng mình đánh 1 game, đúng không ạ? Đây nộp 5 lít vào đánh 2 game. Khi bốc phải Hoàng Sao chẳng hạn, bốc phải đánh Kiên Pháp chẳng hạn thì ui, tôi đố các bạn cầm 500.000 ra giao lưu được với các anh đấy. Quá khó luôn. Anh em nào yêu thích thể thức thi đấu mới lạ này và muốn giao lưu cùng với các cầu thủ thì hãy inbox cho fanpage Láo Mõ để nhận thêm thông tin chi tiết và cũng như là đăng ký tham dự giải đấu nha. Audio engineers back there and lighting guys and Pat Fleming running the ship. It's quite a thing. They're not just setting a camera up in the corner, you know, like you think from home. You just point a camera at the players and it all works itself out. But no, not the case. So there's 3 days of setup and a couple days of teardown. Yeah, that too. So it's like a 15. Trong một cái trận đánh đội khó nói lắm. Boy, what a shot he has to start. Đánh thắng phá. Chúng ta có thể nhìn thấy Copinji và Federgos dọn bàn như thế nào. Và 1 giây làm 5-7 chấm mà đôi khi nó bị tác động tâm lý về việc dẫn sâu, tác động tâm lý về việc tiền đánh độ. Đây rồi. Đấy, nó cứ phải điều như thế này này. Mới đúng là idol của tôi. Chém. Gỡ hình 5-9. 4 đi đâu chưa cần biết. Cú chém siêu mỏng cánh con bi số 3 gỡ luôn cả hình 5-9. Hồi hôm qua kiểu ở trên những cái trang thông tin về bia trên thế giới ấy, phải đến 1 tỷ cái meme ảnh chế về Federgos. Có một ảnh chế tôi rất thích luôn, nhưng mà tôi chỉ sợ là nếu như mà tôi show cái ảnh chế đấy lên trên này thì sẽ bị report mất. Rồi, cộng bi 48 trượt. Cơ hội cho Alois Georgiap. Giải đại hội bên Lão Mõ là không tất nhiên là nó nằm trong chương trình của bọn em rồi. Tuy nhiên thì chắc là bọn em phải tham khảo chị Hương một chút, thì chẳng có gì em sẽ PM chị Hương sau nha. Đây rồi. Tưởng so đi thêm một điểm nữa thì đau đầu lắm luôn, nhưng không. Cú cộng bi 48 không thành công của Jaden Shaw là cơ hội cho Alois Georgiap.
No. I think he can cut it, but boy, is this treacherous. You can scratch, you can miss. Wow, just hit it low. Rồi, Come right out to the middle. That's pretty good for the thoát situation. tay luôn. Really good. Và làm một phát thoát tay là ra má lưỡng luôn. Inside spinner, draw. Lưỡng lư lương luôn. This would be a real pretty shot if he captures. Một cú đánh thoát tay 4 băng của Aloysius Japp. Tuy nhiên thì chưa đủ xăng. Federer bị cấm bởi vì anh mang quốc tịch Nga ấy. Oh, he was able to throw on one rail. I thought Yeah, I didn't think he could. Rồi, do that. cú cắm phê thuận tốt của Aloysius Japp. That was an Hết hình. opposite illusion from our angle. Really didn't look possible. and he handled it. Trong năm 2022 thì giới thể thao có một cái drama về việc các cơ thủ, không phải là các cơ thủ bia nói chung và các vận động viên That far out. thi đấu thể thao That far out because he nói chung, các vận động viên bia nói riêng Yeah, that one there. bị cấm thi đấu trên đấu trường quốc tế do lý do chính trị. What a great out that was. That was. Jason. Nghe là hơi bullshit thật nhưng mà đó, nó là những cái gì đã xảy ra. And you know, to Jason's credit, he made a great shot on the three and broke up everything, and then didn't get the benefit. Thiếu như giải giám định thì tôi thực ra là cái việc đó là nó là cái điều không mong muốn xảy ra thôi. But you know, Nhưng mà tôi tin là với một cái thể thức thi đấu mới lạ của giải but he's thinking, what Minen Longoni này thì sẽ thu hút được nhiều cơ thủ tham dự. maybe not. Cái nữa là giải đấu còn được tổ chức ngay trước thềm You know, a lot of times when he's rolling Đại hội thể dục thể thao toàn quốc, in like it's natural and runs out, then he breaks and runs out. nên là sẽ có cả đội hình các cơ thủ miền Nam ra thi đấu nữa. I can't fault him for not, you know, you say, well, he should have tightened it down. Chúng tôi phải căn thời điểm dã man đấy Down, he would have. để cho các cơ thủ miền Nam họ tiện chuyến, họ đi đánh nhiều giải. And we clearly know he could have made it. Cái nữa là đó, với các cơ thủ hạng D họ chỉ cần phải đóng có 500.000 thôi. 500.000 thì vâng ạ, tôi thấy là cũng khá nhiều giải DEF đóng 500.000 đấy chứ. Aloysius Yap. Allison Fisher told me about this kid, and I never could. Những cơ thủ tay trái đúng không? Được, I'm saying Aloysius, tôi chấp nhận thử thách này của bạn. and he accepts that if he did. Yeah. It's actually Aloysius. Yeah. I'm good with Tim. Same. Yeah. You know, not familiar with Aloysius. Aloysius, yeah. That's a different. I mean, Joshua Filler này, yeah, I didn't really think that was a Jason Shaw này, Aloysius Japp này. common name for a Singapore player, but I can't think of anybody I've ever heard even with that name. Nor I. And that's, Jeffrey de Luna này. Yeah, can't say it. that's a cool name. That's Ai nữa? Phía dưới này còn ai không? Jesus Atencio này. Jesus Atencio cũng là một cầu thủ tay trái. Ai tay trái nữa ta? scolded when pronouncing. Sanjin này, không Sanjin tay phải. Speak to text, and my phone was. Hona Soto tôi không chắc chắn là tay phải hay tay trái. Why? Robbie Capito cũng vậy. And so you know, people thought I was being Hết rồi. disrespectful, and I wouldn't do that. I just was doing speak to text. But, his name also, you know, we don't Yeah. spell it J-A-Y in America Right. either. But I knew that, of course. But Oh, I will vouch for you. Cho đến thời điểm này của trận thi đấu thì chúng ta có thể thấy rõ ràng là there's all kind of cú phá của Aloysius just like the way I play position, you know, là không tốt một chút nào. good enough. Just Đồng hồ cho vui mà. the first text I ever sent was to Bobby Hunter. First time I ever used a phone to send a text years ago, and I didn't hit no. Nhiều lúc nhìn ông So ông điều những cái má trông bực mình dã man. Text that said, "I'm sick as a dog. Please bring Rồi, penicillin." hết áp phê trái luôn. Or something along those lines, but it was all one word. He goes, I had to stare at it for like 10 minutes to figure out what À, word you're xử lý asking. đầu gậy rất tốt. Now it's cool if you hashtag. Oh yeah, hashtag it up there. Xuân Nghệ An tay trái. Yeah, got a chance to Anh Xuân Nghệ An thì bây giờ phải qua 187 Minh Khai, thành phố Vinh thì mới gặp được anh Xuân Nghệ An.
Nhưng mấy ông thế giới này tuổi gì đánh với anh Xuân của tôi. Hai bi nữa. Nice shot there. Boy, he's got the speed down. Làm gì phải kỹ. Ra cái má như này vẫn chém được chết. Eagle Eye. Rồi, 5-2. 5-2 is our score. À, 8-7 Minh Khai à? Ok, xin lỗi anh Xuân nhá. I love his Câu lạc bộ 8-7 Minh Khai. up tempo. He's got super firepower. He can make things happen from anywhere. Oh yeah, there's no doubt. I mean, the guy ran 714 balls playing straight pull. I kind of have an idea how good that is. I mean, that's yeah, he's super talented. And I do like the fast pace, and I think that helps you play better. I'm a firm believer in that. I see. Trận thi đấu giữa hai cầu thủ Jadon Shaw và Aloysius Japp được phát sóng trên nền tảng của Lao Mão Spotlight cùng với sự tài trợ của đơn vị KK King Bilas. KK King Bilas là đơn vị có kinh nghiệm hơn 30 năm trong việc sản xuất, lắp ráp và cung cấp bàn bia tiêu chuẩn thi đấu nhãn hiệu KK King tại thị trường Việt Nam. Xin được cảm ơn nhà tài trợ KK King Bilas đã đồng hành cùng chúng tôi trong quá trình phát sóng giải đấu International Open 2022. I like the fast play. I always have. I think it's worked well for Strickland. 5 U.S. Open wins, 5 world titles, just flying around the table. He's almost going too fast, in my opinion, but you know, it works for him. Now, Jason Shaw's pace is just right. Remember how fast Luke Salvas used to play Oh. for Canada? Holy Yeah. cow! Yes, I That do. was a little much. There's not too many guys I Nào, cú phá của Shaw. in Lou, but Yeah, Phá này có tình huống 2 rồi. Ai không có đường riêng. yeah, Luke could play too. I always when I teach Viên Johan, Huấn Hoa Hồng và Minh Relax à? well Ok. because pool room when I was trying to get some table time. I but I know. Chúng tôi sẽ suy tính đến vấn đề này. to $105 worth. Sợ, lại đi cộng luôn. Không nói nhiều, đặt gậy là phang. Your 50 practice strokes that Charlie Williams used to do. Nó phải hoang dã như thế. Yep. Shaw made a ball. Cộng trượt mất rồi. Ball where we were joking around here. Now, Yap has Giữa mặt con đi số 2 luôn. Hè. two ball, 3-8 combo, fourth coming. Một là ăn cả, hai là về chỗ. I don't think he'll do. Yeah, that. Nhờ pha này cộng mà... À không, cộng ăn 8 thì vẫn sẽ có 3. Bởi vì con 8 nó gõ con 3 nảy lên trên. Ok. Well, I'll tell you, you can't fault him here. Figures to make this Rồi, má bi có lẽ là không được thuận và Aloysius Japp chấp nhận là sẽ bắn con bi số 3 đường xa. even for the great Yap. Easy cue ball. Got away from him a little bit. He might get away with Ai? it and shoot it in the side. Ai? But what you said about the table being quick, I've now noticed Rồi, times that's it went further hơi than quá I lực rồi. thought. It would clearly Điều 4 lỗ góc. Bây giờ lại ra má cân lỗ giữa và má trích có lỗ giữa thôi. Nhưng má khá nặng đấy. Yeah, they stretch out. This table is quicker than the Con này nếu mà má dày thì trích nhẹ vào thôi. Chấp nhận bắn 5 đây, chấp nhận bắn 5 như thế này. Vẫn là ngon đúng không ạ? around the six. I think he will. boy, I don't know. Yeah. So, I mean, you could. The other choice is inside spin. Ooh, yeah, I know. I think he could do that. That's what it looks like. He's either he's drawing it out 2 rails maybe and going right at the 7, right in between the 7-9. That'll be the easiest. Yeah, I like Because then that. you don't have to use side spin and Yeah, big that- power. If that's available, that's the shot. Very nice. Rồi, Yeah, he is. điều ra con bi số 6 này lại hơi với rồi. Yeah. Nhưng không sao, má rất thuận để ra 7. Throws are smooth, but just some make it look. 7 vẫn còn đường riêng vào lỗ góc dưới bên phải màn hình. Albin Ocean and Petter Gorst also. Cắm đầu gậy xuống tách một phát thôi.
Má này đẩy lên được, khá dày rồi. Cắm thôi nhẹ nhàng, còn cái đi ít bị sai số. Vâng ạ, vẫn quyết định là cu lê hai băng lên. Great shot. Nice shot there. Điều 7 lỗ giữa, ok. Three rails. Hay là bị mát mát má nhỉ? I think maybe he can hold it. A little snip of inside. Yeah. Little, Có lẽ là con 7 bị mát má một chút ở con 8 chắc. yeah, he was fuller on that ball than I thought. Very nice. Now this is the inside English. High right, three rails, 9 in the same pocket. Oh, they make that look so easy. Perfect touch. Rồi, đánh đường hai băng. Bi số 9 dễ lắm rồi. Yep, clawing back to 5-3. What a well played match. Yeah. Rồi, Yeah, this has been fun. 3 năm cho Aloysius Yap. Khoảng cách đã được rút ngắn xuống còn có 2 điểm mà thôi. We're going to take a short break and we'll be right back. You see this match right here, Johnny? It says John Morris 6, and can you read the other name? Sanjin Oh, that's Pelavanovic, Sau đây chúng ta cũng có một lượt trận 9 giờ nữa. Serbian player, or no, 9 giờ thì toàn nhánh thua rồi. a Hết nhánh thắng rồi. protege of Aklant Kachi, I believe. Nice young man, great player. been really sweet, but I haven't seen or heard. Oh, he has? Oh, or maybe he hasn't. Sau ngày thi đấu ngày hôm nay, trong buổi sáng ngày hôm nay thì sẽ xác định được 16 cái tên lọt vào vòng loại trực tiếp. Known him 20 Bắt đầu từ đêm nay sẽ đánh loại trực tiếp luôn. Đêm mai sẽ đánh bán kết và chung kết, tôi nghĩ vậy. And of course, you know, a great player, but that's just a given. Yeah, Oscar is one of my buddies. Yeah, I don't think he did, but maybe. I would think I would have saw him. I've been here 8 days. Có khi nào cho đánh Yeah, right. Yeah. vâng, cho đánh 4 lượt vòng 1/8, sau đó đánh thêm 2 lượt tứ kết, xong ngày mai đánh 2 lượt tứ kết, 2 lượt bán kết, không như thế thì sẽ bị rất là thiệt cho các cầu thủ đánh tứ kết vào ngày mai. Họ sẽ phải đánh vào ngày cuối cùng, khi mà họ sẽ phải đánh 3 trận trong một ngày thay vì 2 trận như các cầu thủ còn lại. Có lẽ là ngày hôm nay nếu mà đánh tứ kết thì sẽ đánh luôn. Ok. Yeah. Oh, I'm thrilled that Or yeah. Yeah, there you go. Trên màn hình của chúng ta đang là quy định về Oh, how you get on. loạt shootout They say it's point. của giải Min and Longoni Pool Tournament sẽ được tổ chức vào ngày 25 đến ngày 27 tháng 11 năm 2022 tại câu lạc bộ Hugo, Tham City, thành phố Hà Nội. Nó cũng khá giống với loạt shootout của các giải thi đấu thuộc hệ thống US Pro Billiard Series. Hai cầu thủ sẽ thực hiện 4 pha shootout liên tiếp với vị trí đặt con bi cái là chấm 2 băng dài và chấm 1 băng ngắn. Con bi số 9 sẽ được đặt ở điểm spot. Và nếu như sau 4 loạt shoot mà hòa nhau thì các cầu thủ sẽ đi đến loạt sinh tử, sudden death. Sudden death thì con bi cái sẽ được lùi lại 1 chấm ở trên băng dài.
the Simonis X1 possesses a high absorption capacity and can easily retain the dust of half a cube of chalk. That's a lot of chalk. Cleaning the Simonis X1 is easy. You can release the dust absorbed by the Rồi, tôi tin high-tech là dust sẽ có rất nhiều người khổng lồ gục ngã ở loạt shootout trong giải đấu Min and Longoni Pool Tournament tới đây. Cảm ơn chị Hương nhé. Vào đến 16 mới có thưởng. Giải đấu này phải nói là quá khắc nghiệt. Một 128 cầu thủ, chọn ra có 16 cầu thủ vào vòng loại trực tiếp rồi. That tells you anything. If anybody wants to argue about who's got the best cues, I look around the room and it's like 90% Predator players, it seems. Other great products out there for sure, but I like the Predator myself. We are back. 5-3 is our scoreline. Rồi, Yep, trailing. ta cùng quay trở lại với trận đấu nào. Ván thi đấu thứ 9 và cú phá của Aloysius Yap. Anh ấy đang bị dẫn 3-5. Ooh, just avoided the scratch there. Ui, suýt chút nữa để chết cái. On the side. I think he Cú phá ép được con bi số 1 vào lỗ giữa. Oh, not easy. Có đường riêng bi số 2. To get position, Một cú especially. phá ra hình. Draw all the way back for the Tuy nhiên thì việc side. điều 3 sẽ là thử thách cho Well, Aloysius. this will be spectacular. Tôi không nhìn thấy 3 có đường riêng vào hai lỗ góc dưới. Got a cue really low, big follow through. Larry Neville can do it. Oh, Larry Neville was amazing. He was. God rest his It's so- soul. He was something else shooting these shots. The best I'd ever seen. Mike could do this one-handed. I mean, literally, Không sao I've các seen him bạn, do like thi this, đấu mà jacks up and không phải shoots có this thắng shot có thua chứ. one-handed and draws at 9 feet and No, stuff. it's amazing. I mean, I asked him one time, how do you have Không có năm nay, năm sau chúng ta làm lại. jackhammer one summer, and it just developed like big triceps and biceps. He goes, I got strong from it, and yeah, I mean, he could hit the brake so hard, I couldn't believe it. Watch this shot here. Wow. Ooh. Oh, hit it too good. Oh my goodness. Vâng ạ. Too good. Cắm trồ căng tay luôn. Well, that's okay. Vót xa luôn. He overcooked it, but I hate to see him get hooked with such a Yeah. Tay tốt thật đấy. Man, was that pretty well. Here That comes was. another tough. Aloysius Yap. boy. He's had to come up with some big ones, and he did in that first rack. Remember the series of Yes. balls he made to Oh. capture? It was Well, I mean, when we say he's one of the best À, on earth, I mean, we Có lẽ really là vẫn còn má con bi số 3 vào lỗ góc chăng? you know, putting somebody in that elite category that's not quite there, but he is there. I mean, he's truly one of the best rotation players alive. Cú bắn tốt của Aloysius. And can do it on the big stage. Can do it against Một pha vươn lên gỡ hòa chăng? on camera, center court for all the money. Playing great. You know, when you're practicing, it's tough enough, but to do it right now is quite a feat. I can't tell you how many players have came to me and said, you know, I went and played in this big tournament. It's like I just couldn't play at all. You start playing Rồi, hình bắt đầu thoáng rồi ạ. instead of your subconscious, which you've used playing pool your whole life, and you start overtrying, overthinking. Thoát tay điều 6 lỗ 10. It can look pretty ugly. That's why you got to put Rồi, yourself ok, đúng má rồi. in this environment as much as you can, so that it feels kind of normal. And yeah, I couldn't agree more. I mean, you know, this is maybe a corny analogy, but like, I think that you could go out there and jump up on that pool table and walk from one end to the other, no problem. Do it with a blindfold on. You put that pool table on the top of a skyscraper. Vâng ạ. Giải đấu thì mình cứ vào mình đăng ký thôi. Across that table. Các bạn có thể inbox cho fanpage Lão Mõ để đăng ký nha. Nếu như mà các bạn chưa bao giờ xếp hạng thì auto xếp các bạn hạng D. Lệ phí giải 500 vào đánh đồng cơ. Yeah, you'd want to Câu lay lạc bộ down on Puco thì yourself có and rất shimmy nhiều from gậy one thuê end to the other on the full cho table. anh em có thể sử dụng. Mạnh mẽ lên rồi. Giao lưu tinh thần học hỏi đúng không ạ? Really breaking
out there. 5-4 is our score line. Rồi, 4-5. Alloy siêu giáp có một chuỗi 3 điểm liên tiếp. Las Vegas, and it was in between matches. We were playing the Camel Tour. He said, you know, every day I go out and I climb a mountain and sit up there and relax. And boy, you play good, fresh air and away from all the slot machines and smoke and stuff. You should do it with me. And him and I did some athletic. Để mà nói về góc độ cá nhân của tôi ấy, thì tôi không thích cái trò mà kiểu phải thấy cái cảnh gì mới đánh giải. Tennis shoes and jeans. It'll be fine. Mình đơn giản mình thích giao lưu thì mình đánh thôi, đâu có ai nói gì đâu. Up high enough that Việc đó rất đáng hoan nghênh mà. Oh yeah, yeah. All of a sudden you take the wrong turn, and I think it's this way around this valley, and before you know it. Chẳng lẽ các bạn cứ phải có cảnh các bạn mới đi đánh giải à? Thế thì những cơ thủ Việt Nam đi sang Mỹ du đấu như thế này thì không biết là các bạn nghĩ là các bạn nghĩ thử xem các anh ấy có cảnh gì ạ? Quá khó luôn. Vấn đề là đi giao lưu học hỏi cho mình lớn hơn. but for someone that's not familiar, I'm clinging to the wall like for all my might. Right. Yeah. Right. Never again. Yeah, you can keep the rock climbing for me. The one on the side, the two on the side. He got Well, shot. he got a little. The cue Yeah. ball rubbed off the side of the AccuRack, which then gave him a little bit of a cut on the three. Rồi, ván thi đấu thứ 10. Look at that breakthrough. Cú phá phải nói là tan hoang. Gotta use his extension. Ba má hơi mỏng một chút. I would not be dissatisfied. Idol cầm nối In fact, vẫn chưa this scoring opportunity. chạm đến con bi số 3 và sẽ là thêm một cái nối nữa. Con gậy này bây giờ nó phải dài đến tổng độ gần 2 mét. He does have great He tried to come right down, success. just to his right of the seven. Copini có nhá. Oh, nice shot. Boy, he did. Copini đang đánh một trận để tranh vé vào vòng loại trực tiếp đấy ạ. Saturday night, we'll be crowning the 9-ball champion of this event. Tony Shohan has won the 1 pocket, and Fedor Kors the 10-ball. Rồi, Played ngọt sớt luôn. in their respective events. I mean, Vẩy mấy cái hết bàn, đánh này nó đỡ tốn tiền. 2-3 in the world at 1 pocket, but to get up there and win the tournament, and it races to 3, you know, and he just he performed. Jason just snuck that seven. Nhanh, Happy to see về him. đi ngủ. And then Fedor played just completely dominant and incredible. You know, I guess something I didn't even notice, but I guess he wasn't picked for the Mosconi Cup team. Okay, that happens. That's pool. He actually drew every single player that was on the European Mosconi Cup team. So that's kind of dramatic and interesting. And you know, and beat them, went undefeated against every one of them, and that was just I don't know, a rare occurrence to have that all come together. Yeah, it was yeah. ironic oddity, Yes. but it wasn't like he was. No, there's no animosity. or Right, anything, right, no. right. He was cool, but he just. Ah, played sáu for ôn. 50. Right. You know, Yeah. it is a little hard Right. to lose. Yeah, he defeated David Alcade. Bắn chưa biết trượt là gì. Jason Shaw and Joshua Filler. God, Oh, and Từ đầu trận thi đấu đến giờ Jason Shaw chỉ có trượt 2 con bi thôi. right. Francisco. Đó chính là 2 con bi phải cộng trong những cái má rất khó. No, That don't no, sound no. right. It must have been don't- the 9-ball or something. Yeah, I don't think you would have played 5. You played 4, I believe. Right. Yeah. Yeah, just 4. Yeah. And his, his TPA, he had 2 970s. A 930 was his bad match, and then he played a 950 in the finals. And Yeah. I'm just rounding off. Yeah. 930 is your bad match. Yeah. Did you ever play a 930 as a bad Oh, match? yeah. 5x10 with small pockets. Yeah. That's pretty awesome. 24 years old. Been around pool for 7 years here at the highest level. So he's not really a kid, even though he's young. His experience is that of a journeyman.
Rồi, Aloysius đâu rồi? Vâng, tỷ số bây giờ đang là 6-4 cho Renshaw nhá. Known him a long time. He's a good guy from the New York area. Anh em không nhìn được cái bảng tỷ số ở góc trên bên trái à? Sailboat from New York down here one year. Wow. Yeah. Huh. He's a go-getter. Yep. Yeah, he lives life to the fullest. Comes Ken Schumann back. Shaw took his time out now after that quality break and run out. He now has 3 in the match. So out of 6 wins, Shaw has 3 of them. Yeah, been a super high standard so far. I was talking to Kim Davenport today. He told me he was 67 years old. I mean, man, where does the time go? I just watched a YouTube match of him where he was 27 the other day, playing unbelievable. My life is just flying by. Ok. Boy, he had a super straight. Ngồi cậy móng tay này. Today. So good, yeah. It was just Sure. straight back, Hay straight là idol xin nghỉ chiến thuật. flashy. I was very happy when he was honored with the Hall of Fame. Yes, deserved it very much. Oh, he won so many events. Oh, yeah. Didn't realize. Yeah, I'll tell you, it's funny you say that when you say you didn't realize, because almost nobody, because most people kind of worry about themselves, let's be frank. If you ask anybody, name me all the wins another player's had, oh, he's had a bunch. And they always have like double the amount of wins you think they have. Always. Yeah. Well, I was around for Yeah. all of Yeah, Ken's you wins. well, but yeah, I you've still seen him. kinda Yeah, and it's spaced still hard to out. remember Yeah. all of them, yeah. He was tough business, though. Oh, I of know course, that. of He course. didn't lose very often. Liked him and liked his wife, Ida. Oh, Ida, sweetheart. Yeah, Kim's a good dude. Known him a long Một trận time. thi đấu nó ngắn, nó chả nói lên điều gì. Cá nhân tôi nghĩ là như vậy. Vì ra cái vấn đề là có hôm mình chơi hay, có hôm mình chơi không hay, đúng không? Sao em thiếu gì trận thua những cơ thủ ối giời ơi đâu. Vào đánh tự nhiên bị người ta bắt bài, phát người ta cứ thế người ta chạy đạn cho mấy ván, tức là bắt đầu tiêu. Mà kể cả cái trận đánh với Dương Quốc Hoàng cũng vậy. Bị anh Hoàng dẫn sâu rồi, nhưng mà đến cái tầm 5-0 là đã thấy lên so uông rồi. Đánh thế đánh làm gì nữa, đúng không ạ? Rõ ràng là đấy là người ta nhận thua rồi. Was that Hesperia? Hesperia. Yeah, it was in Spring Valley Lake Country Club in Victorville. All right. 6-4. Yeah, breaking. He locks in there. Good eye movement here. One on the side. Is he going to get a shot on the 2? Looks like he may. It's some kind of a play. Thin cut. Yeah, I would get pulled over leaving work in my little 72 Datsun pickup that Elvis could not have gotten a date in. This is the ugliest truck you've ever seen. And the security there pulled me over twice when I first started working there. Like, are you lost? You know, because it's all Range Rovers and Mercedes. And then they figured out I was the kid that takes out the garbage and cleans up the golf balls, and it was okay from there. But yeah, that was my first brush with Pro Pool. Rồi, lại là một pha ra hình của Aloysius Giáp. Look at that touch. Beautiful. Look at that touch. Very nice. He's got a chance to bring the score line to 6-5 Shaw, so a very important out here. If he doesn't get out here, I would make Shaw a big favorite. If he gets out, we've got action. He needs to get near this 5 ball to get all the way back down to this 6. So this is a shot you have to put some care into. You need the right angle. Well, you really need to get close to the 5. The angle will kind of handle itself. Đúng cái má có tay cho cầu thủ tay trái. Với con này mà anh em tay phải đánh là hơi mệt đấy. Yeah, he's looking for this to maybe bounce out. Oh, this is really a tough spot right here. Oh, he got on short side. Lưỡng rồi. Hammer time this with a bottom right cue ball. Má này cắm trôi trực tiếp về, lực phải rất đẹp luôn. Thì đánh 6 dễ được. I would think there's other options.
maybe just a straight draw, I think- avoid the rail. Yeah, I think he's going to smooth it back. Now, he Mhm. may hit the rail, but no, he's debating. He's right in the middle Yeah. of all that. But this Yeah. is kind of a delicate judgment, and if you just ramp it up, you can suck it into the corner Oh, here, you sure too. can. You can miss it. You can hit the point of the side pocket. All kinds of stuff can go wrong here. Yes, they can. Don't we know? I like to think about all the things that can go wrong right before you pull the trigger. Wow, how'd he hit it? Don't scratch him. Oh, very nice. Boy, it was. Now, you know, you can say, darn it, I got straight in. Oh, well, be thankful you're not down to Yeah, in the sewer. in the sewer. Yes. Glad he didn't sewer. That's right. Ngày hôm qua thì sau lượt trận 1 giờ thì không còn cầu thủ Việt Nam nào tiếp tục thi đấu nữa nhé. Bạn Bùi Đăng Khoa. He's not gonna be able to be real cute, creative. I don't think you can create an angle on this one. Although he seems to think he can. Yeah, he did quite a bit there. Rồi, xử lý từ 5 ra 6 như thế là đẹp nhất rồi. Knowing he's going to have to make a nice shot on the side on the 7, but that's all he had. Chả còn cách nào hơn nữa đâu ạ. These are so missable. You can't hit the rail going in like shooting down into the corner pockets. This has to go through like a field goal right here. Those are the shots right there that almost always end the straight pull runs. After you break them, that's the shot you have to start with a lot of times. And I think they're the toughest. Well, that was a great shot. Giết sâu bọ là ngày mùng 5 tháng 5 nhá. Giờ qua trung thu rồi mùa đông rồi giờ còn giết sâu bọ gì ở đây. He's amazing. He's not backing off. That's his third breaking run out of the set thus far. Yeah, they're playing. We're 6-5. You know, after he won his first Michigan Open, I worked with him a bit at Durbin's place in Central Illinois. And so him and I were working a little bit, and I have this little Rồi, test I lại một chấm nữa của Aloysius Yap. He passed it beyond any pro's efforts that I've ever encountered by Wow. far. Wow. I've never seen another pro lay it in there the way he did. Yap has an uncanny ability to gauge speed. Yeah, I would say so. The little bit I've watched him play, his cue ball's magnificent, and his shot making also. 6-5. He's the kind of guy though. If I'm Đến in a khắc tournament, a guy like nửa this, cuối của trận no thi đấu thì hai extra cầu thủ lại bắt đầu things you có have cái to thế trận do. bắn vẩy rồi. You're gonna have him saying things that are kinda Không còn khoảng cách sideways, sâu kiểu 3-4 điểm giống như ở khắc đầu nữa. he just sets there, Sao đang đánh mất dần lợi thế. beat you 11-1 and does it as politely as possible. Oh, yeah. No, Yeah, there's certain players that you know when you draw them, it's like you just know there could be a little extra tension, you know, but not with Aloysius. Oh, Jason's got a shot on the side here. Moving the cue ball down to the 3 will be quite difficult even for this monster. I am really not sure how he'll address this situation. I mean, I suppose, wow, he's looking to try to get there with the cue ball. Wow, I didn't even think that was available. seems but, like you'd have to really pound it. yeah. I can't even I imagine. don't understand. I don't see how he can get the cue. Maybe ball. he's going. Well, we'll find out. Yeah, that was asking quite a lot. Oh, and he left him a half decent shot to get started. Now that was super tough. Bốc quá nhá. You got to draw. Nhưng mà bốc này là bốc gì tôi không biết nhá. I mean, Yeah. I don't see much Get else. bent enough. Or, well, maybe he can tuck it around. Yeah, can he Maybe draw he it with can. low Đánh được inside bia tháo lút lui rồi. right side of the 3, shoot the 3 Yeah, into the maybe. same pocket? Maybe. On real slippery cloth, you can do that. That's what it looks like he's trying. Low inside so the cue ball puts on the brakes. Just like that. Well, he hit that with a He did- heavier ball yeah. and turned it with right. Okay, that works too.
Now he has to, that would have been the delicate position play, or this one was going to be the delicate, one or the other. And he went for cinch the ball, knock it down, and then we'll scramble around to make good position from here. How cool would the four railer be? Drawn it around the 5, 4 rails. Oh my God. Em sắp anh Huy nhá. Back where the 3 is. You'd have to hit it so hard though. You could miss the 3 so easy. He might just go up and down the table between the 6, 9. I don't like that. That's dangerous. He could slope. Well, that's a great shot. How about that kill? You talk about killing your ball. Man, he hit that with a ton of middle right-hand cue ball, hit the ball heavy. I didn't think that was available with as fast as this table plays. Great shot. Yeah. And we've got a chance for 6-6 ball game here. No, that wasn't. Oh, that was Ui, outrageous. cơ hội cho Giáp gỡ hòa này. I just wrote 6 that đều out. thì là hơi bị mệt đấy. I didn't assume it was possible. Làm ăn không tín một tí nào. I mean, that's Renshaw. with a high ball, high left, but I like hitting this with a middle right cue ball coming 2 rails into the line of the 6. I think that's laying right for that, but we'll find out how he chooses to play it. Looks like maybe a high left hand 1 rail. That's beautiful. And if you can do that, that's simpler. Forget that inside English unless it's your last resort. Hết rồi. Sẽ là 6 đều. Căng luôn. Well, yeah. I mean, this is one of the greatest players in the world, and so is Jason. But we're getting to that point in the tournament where you're going to see matches like this, where it's unbelievable, the best. I mean, either one could win the tournament. Matches are huge from here on in. Để mà nói là nếu như mà đi vào những pha thủ bi thì có khi là Yeah, you will sẽ là ưu thế cho Aloysius Giáp. Sẽ là ưu thế cho Renshaw đấy ạ. Nhưng tuy nhiên từ đầu trận đấu đến bây giờ thì score is tied at 6. hai cầu thủ không chả có cái tình huống đi thủ bi với nhau cả. Yeah, Yap has played. Well, they both have played flawless. I mean, this has just been fun to watch. And Chưa có một tình huống đi thủ luôn. used to seeing this, but believe me, these pros can't play this good every time. It doesn't always. Toàn phá ra là hết, phá ra là hết. This is a real treat for the fans to Trận see. thi đấu mới diễn ra được 1 tiếng. Kể cả thời gian xếp bi mà hai cầu thủ đánh được 12 ván. To bring that out every time. Anh Huy hiểu là The high hai ông ấy đánh như thế gear nào. top pros is so high. Còn đường riêng là phạm. Something like this. I mean, they've both got out from all over the place. Giáp phá 2 ván không chết bi nào. Ahead of Renshaw cộng bi trượt 2 phát, thế là hòa nhau 6 đều. I believe so. Well, Kopenjung is the guy that can do it. That's for sure. Yeah. Well, with alternate break, I mean, that's disappointing for Tyler. He just played a really nice match, so his break must not be working because, he's breaking half the time. So some tables, the break that worked, it just abandons you on the very next match. You just, that's 9 ball. Look at this. Look at Look at this. this break One now. on the side. Keep Straight going in back and on the forth. 2. A lot of travel to the 3, back to the 4, back to the 5. This will be Rồi, ván thi đấu thứ 13 lại tiếp tục là một cú phá có hình. this rack. Phá vào tay lắm rồi ạ. This first shot, not an easy
path to Oh. get down there. I guess you got to power up and Maybe some inside. inside. Oh, outside. Okay. Oh, and he got by there. What Nice a shot. wow. And Beautiful. yeah, has an angle to move from the 3 to the 4. Got to make a great shot on the 3. I'd like to play this ball just, you know, to the right facing, just overcut it a little bit in my mind with a high ball and come down and shoot the 4 where he's standing. Ooh, he got into that pretty nice. Man, what a good shot. Look at that cue ball control. Isn't that sick? Yeah. So far, so good. Pretty Yep, smooth yep. with these first tough obstacles. Rồi, He wants to get to the center of the table here. So he về cơ bản là hình mở. with the cue ball. That's right. Chạy lên chạy xuống mất 3 lần thôi. To then draw Ah. with bottom right, 2 or 3 rails and land. You know, the landing straight on the 6 is kind of concerning, but you have to with the 8 there. Con này Giáp sẽ đánh A bunch of angle. He did cắm hay là cúp đây? I believe, Cắm rồi. straight in. Cắm 2 băng. Beautiful. Now he's close enough to the 6 to control it. Thôi, quan họ, quan họ. He wants angle. But you know, he might pull this out with bottom right or with high left to go between the 8 9. He's got when you get close to the ball, it gives you a few more options. Này phải đi cu lê rồi. Looks like he's going to hit it with a high, maybe a high ball. He didn't put much left on it, just a high ball. Huh. Now the work really starts. Ý đồ của Aloysius Giáp là con bị cái sẽ xuyên khe 89. For the 8 where he Không stands. sao, ra ván này vẫn chém mỏng được con Misu ơi. It looks too You thin. know, the other thing, I think this shot plays a little bit more awkward for a left-hander than does a Đâu có right-hander. chị. Đeo cravat, đeo Yeah, thắt lưng đàng hoàng mà. he's gonna really Bạn ấy béo đấy. a lot of bottom outside spin on this. Tuột. Bị tuột. All his touch that we were just talking about. Very nice. Boy, great shot. Made it look easy. That's what these pros do. They make it look easy. It's anything but. Stays right on tempo. Yes, he does. Ủa, Yep. If Aloysius he gets Giáp. by Shaw here, he'll be a threat to win it. The way he's playing and to get by. Sau Shaw, quá một nửa chặng đường thì anh vươn lên dẫn trước. I wouldn't be surprised to see him Lực. in the finals. 7-6 now. Would you believe 4 of his wins are by virtue of breaking? Chỉ có thể là hay thôi. Tough break and run outs. Yeah. Not like little tiddlywink stop stuff. I mean, No. he's put on a clinic master class of cue ball control, and really Jason has too. I mean, Jason has played great. Lắc đầu. Sao lại lắc? You even said that if he gets out from here, he's Oh. gonna have to go up and back and up. Man, and back. that was just fantastic out. Yes, fantastic. Chưa biết. Đây là ván thi đấu thứ 13. Ván sau là Shaw phá 7 đều. Ken Schumann Phạng nhau đến tầm 8 đều, 9 đều thì thôi. Đau đầu luôn. taking care of things in the arena. We're lucky to have Iwan Simonis, Q-Tech, Predator, Bears Digest, McDermott Hughes, Aramith, Master Chalk. Master Chalk. I mean, a lot of support by the industry, and we sure appreciate it. My whole life, Simonis has been there at every event. Oh, it's great stuff. I mean, he's supported everything too. And not only is the product great, but Đó chính là trang phục thi đấu của Aloysius chính là rất sạch nhá. Không biết anh em có để ý không, nhưng Aloysius chuyên mặc áo polo một màu tối và đeo logo thì là đeo ở cánh tay. Full spot. Trừ khi ở các giải đấu người ta yêu cầu đeo ở ngực. Spot. He might play to bank the 3 cross side, and he is a fantastic banker. I've seen him play some bank pull at the Derby, and I was in a Rồi ván này Idol phá có tình huống rồi. Bị số 3. just fine. I think he got in the finals.
or maybe even won it. Ôi, trông giống là muốn cắm trổ lại điều mà cân thì phải. For the cut. Cú lê. It was. Vâng, vậy là điều 3 đường riêng. Knowing that he probably would have to make a shot like this up the rail. This would be the guy I want shooting this. If I was betting. Việt Nam thì trong đêm ngày hôm qua là Nice shot. dừng bước hết rồi bạn Bùi Đại nhá. Nhưng mà chả có gì ngoài chính xác. Yeah, if you come up way short on this, that's about the worst thing you can do. Or Right. get hooked That- behind the 8. that's That would right. Be the other bad one. Yeah, he'd like to get near the 8. Oh, come on, a little bit more. But he can negotiate. Can he this. hold it? I think he can, but even if he can't, he can work with this Yeah, just I so he think doesn't he can get hold hit it with a little behind the 8. inside. Yeah. Yeah, a little I would- inside. I would hate to bet against Jason Shaw from there. Right. Ba bi nữa. This will be effective backspin rather than just stun backspin. Well, he did stun it a little bit. Okay, so yeah, a little straighter than I maybe Tình thought. huống với chúng tôi. Nice break and run out here for Shaw. That's his fourth of the set. MVP. Người đội trưởng tinh thần của giải đấu Mosconi Cup. 3 to 3 each man. Vẫn là một cái gì đấy. 7 đều. Jason. Yeah, Jason looking up at me and kind of insinuating that the balls have been breaking, laying in funny positions, I believe. I know all about that. Some days it goes like that. Shout out to Jim Kuhn listening in in Topeka, Kansas. He's a good dude, big pool fan. Race to 3 from here. They've both played. I mean, you kind of run out of superlatives. I'd say awesome, phenomenal, great, world class, something like that. I mean, they've just made shots from everywhere, and the cue ball control that they've both demonstrated has been truly impressive. And I think that cue ball control is a huge part of the game. We can talk about shot making all day, but man, the great players have that cue ball on a string like these guys. And I think Jason is such a great shot maker that that's lost on a lot of people. They don't mention his great cue ball control. Right. Well, believe me, if you can run 700 balls playing straight pull, you can control that cue ball. Oh, an unlucky kiss there. Oh, Jason might play Thôi. a great combination. Tình huống đây rồi. I kind of want him to run out. Yeah. I think he'd run Chết out cái. 95 out of 100. Quyền đặt bi cho Jason Shaw. Well, let's see. Yeah, because the 1, 2, 3, 4, 5 are all by each other. 6, 7, 8 connect. I don't think he'll shoot the combo here. And he wisely is going to leave the combination alone. Xanh chín chưa? Không thèm cộng 1-9. Đánh đường riêng cho vui. Eagle Eye plays with a very long cue also. I don't know if you ever looked at it. Oh, yeah. Yeah, he's got a 6-inch extension or 8-inch extension on the back, so that'd make his cue like 64 inches. That's
That's a long cue. And he's a big, tall guy, so it fits him. But I've always just interested in why they do it. Is it for the reach, for the power, for both? You know, I don't know. Because then I see Joshua Filler whenever. So đánh thêm nối từ lâu rồi mà chị Hương. Bao giờ ông có một con nối dài của Perry ở đằng sau đít. Còn nào với quá thì làm thêm một con nối 30 cm nữa. À nối 15 cm chứ nhỉ? Gậy thành tầm mét 8, mét 9. Dài ngoãng. Đó. Quá nhanh, quá nguy hiểm. And whatever it takes, I know what's with all the left. 8-7 cho Jason Shaw. They're always smooth. Nice out there from an unfortunate kiss scratch for Yap. That's huge for Jason. He won the game on Yap's break, and now he's breaking. I would make Shaw Đàng hoàng luôn. get edge from here. Yap has to overcome quite a lot. He has to dodge Jason breaking and running out here. You can't worry about that one though. If No. you're playing, you gotta No. get ready for your next turn. Yeah, that's all you can do. And going into the match, you know this guy's capable breaking and running out at any time from anywhere. I can remember a couple Shaw matches here at center court in this very venue that are forever gonna live with me. Yeah, where he just played unbelievable. Well, yeah. Copenhagen on the hill, and Jason needs. Oh, that was something. I remember that. And the Shaw The jump bang was something. khoảng 2 tháng trước thì anh thông báo là anh giảm được Tough spot. 16 cân. Giảm được 16 cân, bây giờ anh còn khoảng gần 100 cân thôi. Người gọn hơn nhiều rồi. Năm ngoái đánh Mosconi béo lú luôn. Ai giời. Ai giời. Tình huống rồi. Hai không có đường riêng vào lỗ góc. From a mile away, and you just never know. He just sees every opportunity as I can do this. Ê, trông muốn đẩy vào lỗ giữa hay sao ấy ạ? Vâng ạ. Ui. Yeah, right. Đánh bia là dễ. Ngó cái nhấp gậy cái nhịp ngắn 3 nhịp mà sau đó ra ngọn. Bi số 2 không lắc một chút nào, đi thẳng vào lỗ giữa luôn. Chỉ có thể là hay thôi. Well, I mean, to the uninformed, I mean, if you haven't played much straight pull, just try to run 100 and not knowing where your cue ball is going to go. You know, it's the ultimate cue ball control game. And he has the world record. So, I mean, you might say he has the best cue ball control, but I think his shot making overshadows his cue ball control to where nobody really talks about that. Yeah. Very nice. Perfect. Very nice. Yep. Am I losing my mind? I thought Shaw just ran out with ball in hand the last game to go ahead 8-7. It says Yap's 8-7. Oh, no, it's a mistake. Okay. It's a mistake, right? I thought. Chào ban tổ chức ghi nhầm tỷ số rồi. Bây giờ là thành là 9-7 cho Jason Shaw rồi chứ không phải là 8-7 cho Yap. Rồi, Jason Shaw, anh lên điểm hưu rồi. Đẩy con bi số 2 vậy nó là hết nước chấm luôn. Yeah, he's signaling to us. Yeah, we got it, Jason. 9-7, Jason Shaw.
even with 5 cameras rolling, we could have an argument over what happened. You know, Yap somebody is say the world's smiling. flat right now, please. Yap is smiling. He's ahead 8-7. Yap's like, okay, I'm fine with that. All right. Yeah, that's about what it is. Yeah, just a little mistake. We all do Things it. happen, And people yeah, keeping score. It's exactly. easy to, we'll get it straightened out. Yeah, 9-7 Shaw clapping. Shaw's on the hill. Well, that was a couple nice runouts, no doubt about that. Nipped it in the side, then he took the long one, got position. Total control all the way. Nặng hơn thì chắc chắn là so nặng hơn rồi. So vừa cao hơn vừa nặng hơn. Giáp nhìn vậy thôi, giáp mà Aloysius giáp cao hơn tôi một chút thôi à. Giáp tầm mét 75 thôi. Sau lượt này sẽ còn một lượt live vào lúc 9 giờ và những lượt phát lại vào buổi chiều ngày hôm nay nhá. Ôi, 3 giờ sáng với 5 giờ sáng nhiều trận hay lắm. Nhưng mà tuy nhiên thì lúc đấy thì thực sự là tôi nghĩ là ít người xem. Nên là thôi để lại ngày hôm nay phát lại cho anh em xem. One ball's down, but the 2 ball and the cue ball are opposite ends of the table. Wow, really up against it, down 9-7. Hooked here. Cú phá của giáp có tình huống rồi, không có đường riêng với số 2. Em nhớ đợt SEA Games em đứng cùng với Aloysius, bạn ấy chỉ cao hơn em một khoảng ngắn ngắn thôi. Hay là em nhớ nhầm nhỉ? Nhưng mà đúng mà. Wow, this is going to be a tricky push out. Look at this. He's testing Shaw, daring him to cut at this too. I think Jason takes this on, knowing his style, Vâng. his confidence. Bây giờ mà nếu mà phát ở trên Facebook thì mà không bình luận ấy thì ngay lập tức là Facebook nó sẽ giảm lượng tương tác của fanpage luôn, cho nên là rất là khó. Mà bây giờ phát trên MyClip thì anh em xem thì nhiều anh em lại không thích ở cái nền tảng MyClip lắm. Nói chung là làm kiểu gì cũng dở à. I think Yap might have done what I kind of call over pushing there. He pushed out to such a precarious position that, I mean, Jason just said, go ahead. Don't you think he maybe pushed out too tough here? Yeah. I mean, yeah, possibly. Well, Unless he can get behind that too, and I'm just. Rồi, đưa ra một má thử tay. Well, he kind of can get behind the two a little bit. well, I don't know. You have to curl it in there. A high left cue ball and try to drive the two up past the 9-8. Oh, well, yeah. I mean, I kind of just thought he pushed it so tough that. But that's what you have to do to beat the likes of a Shaw. You're gonna have to push out super tough. If it's easy, he would of course take it. That really goes Còn gì nữa đâu. rules that died a long time ago. Nobody knows it, but you have to push out to a kick. Hết hình rồi. Yeah. Đặt bi thì còn cái gì để mà chơi nữa à? Yeah. Rồi. Chào bạn Giáp, sừng nhanh thua. Bounce off that rail a little bit. He fell kind of straight here. I don't know that he can go to the end rail and up around the 6. He might just
roll forward off the end rail and shoot the 6 down here because of the way the 7's laying. 7, 8, 9. I kind of like that. You called it. Yeah. Well, maybe in the side. Maybe on the side. He had kind of 2 ways to go there. Boy, Jason played so good this match. He's deserved this win for sure. If he gets out here, he is going to be a real Đó, threat trận này đến đây là xong rồi. to competitors the way he's hitting them. I mean, he missed one combination or something the whole set. I mean, he just played perfect. Chiến thuật bia tháo nút lùi của Idol ngày hôm nay có hiệu quả. Five breaking runouts. Yep, said Race to shoot. 10. Guy puts 5 breaking runouts on you. It's pretty tough. Và bắt tay luôn. Nice Đến shoot 9 là from miễn. Mr. Shaw. Vậy là Tested, you know, Yeah, you can oh, call yeah. that. 17 That's là the thing. kết quả I chung think cuộc Shaw của trận beats thi đấu giữa Jason Shaw và Aloysius Yap. playing so good. Ok, cảm ơn anh em đồng hành cùng với tôi trong trận thi đấu 7 giờ sáng ngày hôm nay. Mặc dù đây là giờ đi làm. Kiss the scratch. Cảm ơn 650 anh em nhá. Và chúng ta sẽ đến với lượt trận tiếp theo vào lúc 9 giờ sáng. Gets out with ball in hand and breaks and runs out. Sẽ được phát trên fanpage Lão Mò Tournament hoặc là gì đó. Great time here. Hope Ok vậy nha. Anh em bấm like, follow fanpage Lão Mò để không bỏ lỡ bất cứ trận thi đấu nào của giải International Open 2022. Rồi, chào các bạn. Hẹn gặp lại. Bye bye. Thực Bình Deluxe, thương hiệu bán bia tốt nhất Việt Nam.